Nước Mỹ là một nước có đường bờ biển dài, ngành đánh bắt cá hiện đại lại tự nuôi được rất nhiều cá da trơn ở các bang miền Nam. Thế nhưng mỗi năm Mỹ vẫn nhập một lượng rất lớn cá tra, cá ba sa của Việt Nam. Có những năm giá trị lên đến hàng trăm triệu đô. Vậy tại sao một con cá được nuôi ở đồng bằng sông Cửu Long phải đi tàu hơn nửa vòng trái đất sang Mỹ, cuối cùng vẫn được bán rất tốt tại Mỹ? Trước hết cần phải nói rõ, Mỹ chủ yếu nhập cá tra chứ không phải là cá ba sa. Các bản tin ở Việt Nam thường gọi chung là cá tra, cá ba sa. Phải nói rằng là mình ở miền Bắc thì nói đến cá tra, cá ba sa cảm thấy rất là lạ và phải đi tìm hiểu xem là hai cái con cá này là hai cái con cá gì. Thì hai loại cá này khá giống nhau và đều sống ở nhiều vùng sông Mekong. Nhưng thực ra đây là hai loài khác nhau. Cá ba sa có thịt béo hơn, sản lượng không lớn bằng. Còn loại được Việt Nam nuôi rất nhiều để xuất khẩu hiện nay chủ yếu là cá tra. Ở Mỹ, cá tra Việt Nam có thể được bán với một số tên thương mại khác nhau. Nhưng nói dễ hiểu thì đó vẫn là cá tra được nuôi tại Việt Nam, made in Việt Nam. Sau đó được làm sạch, lọc lấy thịt, cấp đông rồi là xuất sang Mỹ. Vì vậy khi chúng ta nghe nói Mỹ nhập rất nhiều cá tra, cá ba sa Việt Nam thì phần lớn lượng hàng thực tế là cá tra. Lý do đầu tiên Mỹ nhập bởi vì Mỹ thiếu cá. Nhiều người nghĩ rằng Mỹ có hai đại dương lớn ở hai bên, chắc chắn phải tự cung tự cấp đủ cá cho mình. Nhưng thực tế không hẳn là như vậy. Người Mỹ ăn rất nhiều thủy sản, trong khi sản lượng trong nước không đáp ứng đủ toàn bộ nhu cầu. Có thể hiểu đơn giản rằng trong 10 phần cá, tôm, thủy hải sản xuất hiện trên bàn ăn của người Mỹ thì phần lớn không phải là do Mỹ tự sản xuất. Bởi vì cái sức ăn của Mỹ rất là lớn. Mỹ có dân số lớn thứ 3 trên thế giới. Ngoài các hộ gia đình, còn có hàng chục nghìn siêu thị, nhà hàng, khách sạn, trường học, bệnh viện, căng tin, nhà máy chế biến thực phẩm. Tất cả đều cần cá. Mỹ vẫn đánh bắt cá ở ngoài biển, họ cũng nuôi cá, nhưng nhu cầu quá lớn nên vẫn phải mua thêm cá từ nhiều nước. Việt Nam là một trong những nơi cung cấp loại cá thịt trắng giá vừa phải mà thị trường Mỹ rất cần. Và như vậy là chúng ta đã hé lộ lý do thứ hai mà Mỹ nhập khẩu nhiều cá của Việt Nam, bởi vì cá tra Việt Nam có giá rẻ. Đây là lợi thế lớn nhất của cá tra Việt Nam. Không phải rẻ vì chất lượng kém, mà rẻ vì Việt Nam có điều kiện nuôi loại cá này rất thuận lợi. Cá tra thì sống rất hợp với vùng đồng bằng sông nước sông Cửu Long của Việt Nam. Khí hậu nóng quanh năm, nguồn nước thì dồi dào, người dân thì có kinh nghiệm nuôi cá từ rất lâu. Quan trọng hơn, Việt Nam không nuôi cá tra theo kiểu nhỏ lẻ như ngày xưa. Ngày nay, quanh con cá tra đã hình thành cả một ngành sản xuất lớn. Có nơi chuyên sản xuất giống cá, có nhà máy làm thức ăn, có những vùng nuôi rộng hàng chục, hàng trăm hecta, có những nhà máy chế biến ngay gần vùng nuôi, có kho đông lạnh, có xe lạnh, có container lạnh để đưa cá lên tàu đi Mỹ. Khi tất cả những khâu này được làm với số lượng lớn thì chi phí nó sẽ giảm xuống, giá cá nó sẽ rẻ đi. Đó là lý do cá tra Việt Nam dù phải đi hàng nghìn cây số sang Mỹ nhưng vẫn có giá rất cạnh tranh. Thế nên dù Mỹ có nuôi cá da trơn nhưng chi phí của họ thì không cạnh tranh được với Việt Nam. Thực tế thì Mỹ cũng không thiếu cá da trơn đâu. Những bang như là Mississippi, Alabama hay là Arkansas đã nuôi loại cá này từ lâu. Mỹ ăn quen rồi, nhưng vấn đề là họ nuôi được thì chi phí lại rất cao. Bởi vì giá lao động của Mỹ đắt hơn Việt Nam, giá đất cũng cao hơn, điện, nước, bảo hiểm, xử lý môi trường và nhiều khoản khác cũng cao hơn. Trong khi đó, đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam đã có cả một hệ thống chuyên nuôi và chế biến cá tra. Các nhà máy thì nằm gần vùng nuôi, cá thu hoạch xong có thể nhanh chóng được đưa vào chế biến. Vì vậy, một cái con cá nuôi ở Việt Nam dù phải đi tàu sang Mỹ, đôi khi vẫn có giá thấp hơn cá được nuôi ngay trong chính nước Mỹ. Nghe có vẻ rất vô lý, nhưng thương mại thế giới là như vậy. Không phải cứ ở gần hơn thì là rẻ hơn, quan trọng là ai sản xuất được với chi phí thấp hơn. Một lợi thế khác của cá tra đó là rất dễ chế biến. Người Việt Nam chúng ta thì quen mua nguyên con cá về nhà, có thể cắt khúc, kho, nấu canh, rán hoặc hấp. Nhưng nhiều người Mỹ không có thói quen mua nguyên một con cá, còn đầu, còn xương, còn ruột về tự làm. Họ chỉ thích mua những miếng thịt cá được là lọc sẵn, mà có khi người Mỹ còn không biết hình dáng con cá nó như thế nào. Cá tra Việt Nam sang Mỹ thường được chế biến thành miếng thịt cá đã bỏ đầu, bỏ xương to, bỏ nội tạng và làm sạch. Cách làm này tiếng Anh gọi là filet, nhưng hiểu đơn giản là lọc lấy phần thịt cá thành từng miếng sạch. Người mua chỉ cần lấy ra khỏi túi, giã đông rồi cứ thế cho vào nấu. Cá tra lại có thịt trắng, vị nhẹ, không quá tanh, ít xương sau khi đã lọc. Vì vậy nó rất dễ dùng. Rán, nướng, tẩm bột, cho vào bánh mì, có thể làm món ăn cùng với khoai tây, cũng có thể cắt nhỏ cho vào nhiều món khác. Đối với các nhà hàng tại Mỹ, đây là một ưu điểm rất lớn. Họ không cần mất nhiều thời gian sơ chế, chỉ cần mở túi, lấy ra, cho thêm gia vị rồi nấu. Cái quan điểm này thì nó hơi khác với Việt Nam.
Việt Nam mà ăn cá là phải có đủ đầu, đủ đuôi, đủ vây, đủ tất cả các thứ. Và nhiều người nghĩ rằng là ở Mỹ người ta giàu thì người ta thích gì ăn cái con cá của mình. Nhưng mà thực tế không phải ai ở Mỹ cũng muốn ăn cá hồi hay cá tuyết đắt tiền. Một gia đình bình thường đi siêu thị thường nhìn vào giá. Một nhà hàng bán suất ăn giá rẻ cũng phải tính rất kỹ chi phí nguyên liệu. Trường học, bệnh viện hay công ty cung cấp suất ăn, nhất là những cái chỗ cung cấp suất ăn lớn cũng vậy. Họ cần một loại cá có thịt trắng, dễ ăn nhưng không quá đắt. Và cá tra Việt Nam nằm đúng ở cái phân khúc này. Điều mà người mua cần là gì? Đó là giá hợp lý, thịt dễ ăn và lúc nào cũng có hàng. Thì Việt Nam đáp ứng được đầy đủ. Và khi ta đã nuôi đủ nhiều rồi thì ta còn có một lợi thế nữa. Chúng ta biết rằng Việt Nam đã làm nghề này hơn 20 năm nên rất có kinh nghiệm. Một nước khác hoàn toàn cũng có thể mua giống cá về nuôi. Nhưng nuôi được cá chưa có nghĩa là bán được cá vào Mỹ. Muốn làm được điều đó phải có cả một hệ thống. Phải biết nuôi thế nào để cá đạt kích thước phù hợp. Phải biết dùng thức ăn ra sao. Phải kiểm soát được thuốc và hóa chất. Phải có nhà máy làm sạch cá. Phải biết lọc thịt cá sao cho đẹp. Phải cấp đông đúng cách. Phải đóng gói đúng quy định. Phải bảo quản suốt hành trình dài ở trên biển. Thế thôi nhưng mà rất là nhiều công đoạn. Và Việt Nam đã làm việc này hơn 20 năm. Các doanh nghiệp biết khách Mỹ thích loại miếng cá nào, kích thước bao nhiêu, đóng túi thế nào, cần giấy tờ gì. Nói dễ hiểu, Việt Nam không chỉ biết nuôi cá, Việt Nam đã học được cách biến một con cá dưới nước trở thành một sản phẩm có thể bán ở siêu thị Mỹ. Nhưng nói thế không có nghĩa là cá tra Việt Nam lúc nào cũng được chào đón ở Mỹ. Đầu những năm 2000, cá Việt Nam bắt đầu bán rất mạnh tại Mỹ, giá lại rẻ hơn cá da trơn cùng loại nuôi ở Mỹ. Và người nuôi cá ở Mỹ bắt đầu cảm thấy lo lắng. Hãy tưởng tượng một người nuôi cá ở bang Mississippi. Ông này nuôi cá ngay trên sân nhà, cách siêu thị một đoạn thôi. Nhưng trong siêu thị lại xuất hiện cá từ đâu, cụ thể là từ Việt Nam, cách cả hơn vạn cây số, mà giá thì lại rẻ hơn. Chắc chắn người nuôi cá ở Mỹ sẽ không vui. Từ đó xảy ra cuộc tranh chấp thương mại kéo dài nhiều năm. Người nuôi cá Mỹ phản đối việc cá tra Việt Nam được gọi bằng tên giống cá da trơn của họ. Sau đó Mỹ đã thay đổi quy định về tên gọi. Cá Việt Nam phải sử dụng những tên riêng. Mỹ cũng áp thuế chống bán phá giá đối với một số sản phẩm cá tra của Việt Nam. Hiểu đơn giản, Mỹ cho rằng một số loại cá nhập khẩu có giá trị quá thấp, gây khó khăn cho người nuôi cá trong nước nên đánh thêm thuế để bảo vệ ngành sản xuất, ngành nuôi cá của nước Mỹ. Nhưng điều đáng chú ý là sau hơn 20 năm tranh chấp, cá tra Việt Nam vẫn tiếp tục được bán tại Mỹ. Điều đó cho thấy người Mỹ thực sự có nhu cầu đối với loại cá ở cách nước Mỹ nửa vòng trái đất. Cũng có một hiểu lầm cho rằng cá Việt Nam rẻ nên Mỹ cứ thế nhập vào. Thực ra thì còn có những tiêu chuẩn khác và Mỹ kiểm tra thực phẩm rất chặt. Muốn bán cá tra vào Mỹ, doanh nghiệp Việt Nam phải đáp ứng đủ các thể loại quy định về an toàn thực phẩm. Phải được kiểm soát tốt, không được dùng tùy tiện các loại thuốc và hóa chất bị cấm. Nhà máy phải sạch, quy trình chế biến phải được giám sát, sản phẩm thì phải có thông tin rõ ràng. Khi hàng tới Mỹ, các lô cá còn có thể bị kiểm tra lại. Nếu phát hiện sai quy định, doanh nghiệp có thể bị trả hàng hoặc mất quyền xuất khẩu. Vì vậy không phải cứ có ao, có đất, có nước là bán cá được sang Mỹ. Chỉ những doanh nghiệp có hệ thống sản xuất đủ tốt mới tồn tại lâu dài ở một cái thị trường khó tính như vậy. Điều này cũng giải thích tại sao Việt Nam có lợi thế và các doanh nghiệp đã quen với yêu cầu của Mỹ nên ngày càng chuyên nghiệp hơn. Vậy là chúng ta thấy hành trình của con cá tra khá thú vị. Nó được sinh ra trong một trang trại giống tại đồng bằng sông Cửu Long. Sau đó được nuôi, vài tháng sau khi đạt kích thước phù hợp, nó được thu hoạch. Từ ao cá được chuyển đến nhà máy. Tại đây nó được làm sạch, lọc lấy thịt, kiểm tra rồi cấp đông. Sau đó những miếng cá được đóng túi, xếp vào thùng, đưa vào container lạnh. Container được chở ra cảng, đưa lên tàu biển rồi đi sang Mỹ. Một hành trình rất dài. Khi tới Mỹ, hàng được đưa vào kho của nhà nhập khẩu, sau đó tiếp tục được phân phối tới siêu thị, nhà hàng và các công ty thực phẩm. Như vậy, một con cá từng bơi ở Đồng Tháp hoặc An Giang có thể xuất hiện trong một bữa ăn tại Mỹ cách đó hơn nửa vòng trái đất. Điều đáng nói là sau cả hành trình dài như vậy, giá của nó vẫn đủ rẻ để cạnh tranh và thịt của nó vẫn đủ ngon để người Mỹ chấp nhận. Đó mới là sức mạnh thực sự của ngành cá tra Việt Nam. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ xin được nói lời chào tạm biệt.